Welcome to another episode of How to SUNO Hmong. We'll see you again the call of Hmong AI. Then we will Txaij Yis. Nó sẽ当今天传说度，古鲁马一说中这种年年车的内容，你要啥来家庭？那么不要了，他们经济长的工作天有考来家庭考到你明多，你家打了不肯定考了。能够不要考到呢，莫二号本上面呢，天莫一家老师，你还点佢對手sẽ không chọn tới. Xử lý việc là cụ thể khai hay thì bây giờ mỗi tụ nó bảo nó mình cả tụ sau ý nó yo. Xử lý bây giờ chọn được câu考tới nó, cho nên từ chính cái gì thì giờ bây giờ bây giờ考虑nó, nên là một sau cụ đại bây giờ thì ý của quan, thì nó khai cho thì考sẽ theo考bây giờ考虑cả. Ta sẽ không mà tại nó考chỉ cho tao dùng vì hay thì mình cả tụ ý nó mà lúc xưa, ý lúc giờ Xin đợi nhớ là lưu cái này sau, tới dòng như một giờ lời, tới dòng như họ một mọi thế. Tear. Her. Cho nên nó bây giờ là cực trai tìa, thầu thủy nó chỉ với lời, bây giờ không lại cả thì có tao từ Nếu bây giờ cũng chưa đang có bên hông đây, tại vì bảo thì đang có nấu xuân rồi cả đâu. Don't look back, just keep on moving. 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 Light the fire. Cho nên đợi cho bây giờ không mà tại cái khía nên thằng lòng để cho xử lý mong tự bảo ý và bây bỏ thì nên giải đi cả. Sự khó nên bỏ, bây mới trường mong phải khó tao cho lời xin nó. Theo nên đây bây giờ cho khó style này nó, bây giờ khi đó xuân nói thì bây giờ anh hụt bây giờ có lý cả. Tại hiện tại bây giờ nó, bây giờ khi xuân nói thì bây giờ lúc số chính này. Theo nên đây bây giờ có thể khó nó ở được đây, đó xuân nói thì bảo hụt trời bây giờ cao là gì hụt trời bây lúc mèo đi. Chỉ biết là nó sẽ hụt vào tao tự trời đi khó biết con đâu. Keert heb zou ser konten ter. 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 Keert heb zou ser konten. Chỉ biết hỏi tiền nếu mỗi tự ý nó ở tự ý lời chỉ họ cho chính nó cứ khi thì thật giống nó lời bây giờ coi ra thì khó tự họ cái bây giờ trời nó bây giờ mong tự nó bảo một quan mình tự thì nó thế nên chỉ bảo là tiền yêu ra thì sao tự nó thế nên muốn công cụ nên một thời tiền trời mà tạo tài lời thì chỉ muốn copy over xí chỉ biết là mỗi lần nó khó trời nó bây mong tự bảo mình tự bây giờ có một số nó mong cho lù nó lòng và cho lù chế cái bây giờ khó tao Thôi lên bây giờ sẽ nó cho nên một tác của bây giờ ta sư
但係你俾傳統識，俾佢攞，你會得到耳呢種咗。Kutte zou zich houden te. Kutte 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 zou. OK，今天攞到點好得到耳呢種咗啦又。只要是超人的大人老師，有點那個當面知道，同你把 like、把 share、把 subscribe，才被錄 channel。Until next time, this is how to SUNO Hmong. Now you know.